Sau nhiều ngày khám phá Tennessee, mình thấy có nhiều thứ hay ho để kể với mọi người. Mình đã cân nhắc không biết nên kể về Tennessee tiếp hay là kể chuyện hành trình tới biển Đại Tây Dương đây. Thôi mình sẽ kể chuyện xuyên bang Đông Tây trước để hành trình này khỏi bị loãng ha. Trên xa lộ liên bang rất thường thấy những chiếc xe mobile home kiểu này. Mọi người thấy mình nhắc mobile home hoài có ngán không? Thấy nhiều thành ra bình thường ha. Đó cũng là tâm trạng hiện giờ của mình đó. Lúc mới qua đây thấy gì cũng lạ, thấy gì cũng muốn kể. Còn hiện giờ mình bị quen đó, nên xuất hiện cảm giác là ủa, cái này bình thường quá mà, có cần nói không ta? Dân du lịch mới có nhiều cảm xúc. Giờ mình không còn cảm giác du lịch nữa nên nó không còn nhạy nữa. Mình đang ở đây vẫn phải làm việc kiếm tiền, thành ra cũng không có thời gian để làm clip liên tục. Mình không định xem YouTuber là nghề, nên hiện tại mình không có thu nhập gì từ YouTube hết á. Mọi người đăng ký kênh thì mình vui và có động lực làm video thôi. Thôi kệ đi, có nhiêu chơi nhiêu. Bên tay phải của mình có cái vách đá. Nước từ vách đá thấm ra nó cũng đóng băng luôn nè. Ở Tennessee thì hiếm khi có tuyết, nhưng ở vùng núi này thì nước đóng băng thì có thể là dễ có tuyết ha. Trời lạnh thì khó đổ mồ hôi, thành ra tụi mình sẽ quẹo phải vô đây để tìm chỗ cho cơ thể nó bù trừ chút xíu. Bởi vậy ở Mỹ họ tính hay lắm, cứ trong đầu mình nghĩ cái gì thì ở Mỹ có cái đó. Đang đói bụng thì sẽ nhìn thấy chỗ bán đồ ăn, đang có nhu cầu thì nhà vệ sinh lù lù xuất hiện. Đi vệ sinh giữa thiên nhiên bao giờ cũng là sảng khoái nhất. Ở đây là nhà vệ sinh giữa rừng luôn. Họ thiết kế rất là hay, luôn là đường một chiều và không phải quay đầu. Như ở khu này, bên phải là xe truck, bên trái là xe hơi nhỏ. Lối vào chính thì cấm đậu xe. Hai bên lối vào chính là chỗ để xe cho người khuyết tật gần nhất. Nếu người bình thường dành chỗ người khuyết tật thì sẽ bị phạt từ 250 cho đến 450 đồng. Các công trình công cộng ở đây luôn luôn tôn trọng người khuyết tật. Và mình chưa thấy nhà vệ sinh nào ở đây mà có kiến trúc lặp lại cả. Thật tuyệt vời. Nhà vệ sinh công cộng ở đây luôn miễn phí và rất sạch sẽ. Bên trong có hệ thống sưởi, hệ thống nước nóng như trong khách sạn vậy. Nó còn có hệ thống bán nước uống tự động và các cái lều bên ngoài ngồi nghỉ ngơi nữa. Chỉ thiếu wifi thôi là thành 5 sao liền. Bao nhiêu gánh nặng đã rũ bỏ tại đây, giờ nhẹ cả người. Tụi mình đi tiếp thôi. Trước mặt mình là hai cái ống khói của nhà máy điện nhiệt than TVA Kingston Fossil Plant, có công suất 1,4 GW, tức gấp 3,5 lần thủy điện Trị An. Vào cái thời điểm mà nó được hoàn thành cách đây 70 năm thì Kingston là cái nhà máy điện đốt than lớn nhất trên thế giới và nó đứng hạng nhất trong vòng 10 năm. Nếu mỗi ngày đốt khoảng 14.000 tấn than thì nó sẽ tạo ra điện cho 700.000 ngôi nhà xài xả láng. Các cái nhà máy điện nhiệt than này chiếm 85% tổng công suất điện của Hoa Kỳ. Thì sản xuất điện từ nhà máy nhiệt than nó rẻ nhất nhưng mà nó ô nhiễm nhất thế giới. Điện từ nhà máy điện nguyên tử thì nó chỉ nguy hiểm khi nó rò rỉ phóng xạ thôi. Hiện nay thì thế giới người ta đang vận động đóng cửa các loại nhà máy điện nhiệt than này. Mình rất là thích nhìn các đoạn đường dốc nha. Nhìn mấy con đường dốc này mình nhớ tới cái đoạn dốc xa lộ Hà Nội mà gần Coca-Cola, cái chỗ mà vô khu công nghệ cao á. Hồi trước ở Việt Nam mình đi làm ngày nào cũng băng qua cái đoạn đó. Nghe kể năm 72 lúc mẹ mình đang làm hộ sinh ở Mỹ Tho rồi chuyển lên Hóc Môn, vì khoái cái con đường dốc này mà xin nhà nước chuyển về Thủ Đức nè. Gốc dân miền Tây đồng bằng không hà, thấy lên đỉnh là khoái. Wow, ở Việt Nam làm gì có cảnh xe hơi thồ xe đạp vậy ha, nhìn vui ghê. Nashville là thủ phủ và là thành phố lớn nhất tiểu bang Tennessee. Kế đến là thành phố Memphis, chỗ vua nhạc rock and roll Elvis Presley. Hai thành phố này bữa trước mình chạy qua rồi. Còn bây giờ mình sẽ tới thành phố lớn thứ ba ở Tennessee, đó là thành phố Knoxville. Thành phố này cũng nhỏ thôi, khoảng 200.000 người, chỉ bằng dân số quận 4 hả. Thành phố này là dân số già, chi phí sinh hoạt rẻ do những người về hưu thường kéo về đây sinh sống. Do là thành phố của những người già nên cũng ít con gái để ngắm. Mình không thích ở rồi đó nha, chỉ thích road trip qua đây thôi. Kiểu như vậy nè, lâu lâu cũng phải xuyên qua thành phố cho biết đói biết đây, chứ chạy xuyên trong rừng hoài không có gì để ngắm hết trơn.
Đói bụng rồi, giờ tụi mình đi vô thành phố kiếm cái gì nhét vô bụng đây? Thành phố gì mà nhà cửa xe cộ thưa thớt quá ha. Mật độ dân cư cứ như là cái xã ở quê bên Việt Nam vậy đó. Mà có khi như cái xã thiệt, vì cấp quản lý nhỏ nhất của Bỉ là thành phố mà. Xe cộ có mấy chiếc như vậy thì biết bao giờ mới có đụng xe rồi quánh lộn để mà đi coi. Không có sinh động gì hết trơn à. Ở đây chắc không có cơm tấm bún thịt nướng đâu. Thấy gì ăn đó. Thôi tấp vô quán McDonald's. Mọi người biết không, ở Mỹ muốn mở một nhà hàng bao nhiêu chỗ ngồi thì phải có bãi đậu xe hơi tối thiểu đủ cho cái lượng khách đó. Thật tuyệt vời ha. Chính phủ thường xuyên kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm. Chỉ cần một con gián xuất hiện trong nhà bếp thôi là nhà hàng đó bị đóng cửa và giải tán trong vòng 3 nốt nhạc. Mấy tiệm fast food ở Mỹ luôn thiết kế theo dây chuyền công năng rất chuẩn mực, nên bên trong thường na ná nhau. Để coi bên trong quán này có gì. Có 3 cách để mua đồ ăn ở đây. Ở Mỹ làm gì cũng phải xếp hàng ha. Xả rác và chén hàng ở đây bị xem là mọi rợ. Cách thứ nhất là tự chọn đồ ăn trên cái màn hình này nè. Xong thì cà thẻ bên dưới, rồi chờ họ gọi số ra nhận đồ ở quầy bên trái. Cách thứ hai là order và tính tiền trực tiếp với nhân viên ở quầy bên phải. Xong thì cũng chờ nhận đồ ở quầy bên trái. Sau đó có thể ăn ở trong quán hoặc là lên xe vừa ăn vừa lái xe. Cách thứ ba là không cần vô quán luôn, ngồi trên xe và chạy vòng quanh cái quán một vòng là có đồ ăn à. Ui là trời, ngồi edit video mình mới phát hiện cái này rất là lý thú. Mọi người thấy ký hiệu xa độ 40 bên trái nó bị biến dạng dài hơn ký hiệu bên phải không? Bên trái nó hơi lớn hơn bên phải chút xíu luôn. Trước khi giải thích thì mọi người nhớ chiếc xe cấp cứu có cái chữ ambulance bị ngược không? Ambulance có nghĩa là cái xe cứu thương hoặc là bệnh viện lưu động. Khi mà tài xế nhìn thấy nó qua gương chiếu hậu thì dòng chữ nó trở thành thuận chiều. Tài xế sẽ nhận dạng và nhường đường cho nó. Trở lại số 40 này, cái bên trái nó lớn hơn và bị dài hơn là do cái lane bên trái nó nhanh hơn. Nhìn từ xa một góc nghiêng cỡ 30 độ thì nhờ nó bị dài mà nó trở thành thẳng góc với nó. Bên ngoài cái lane màu trắng này họ cũng làm những cái khía bánh xe mà cán lên là nó tạo tiếng ồn rất là lớn để cảnh báo tài xế. Wow, không biết nói gì luôn, hết sảy. Mọi người đăng ký kênh giúp mình nha. Ở đây ít bạn, buồn quá đi thôi. Mình sắp chạy qua dòng sông Branch Road. Đây là một trong 7 dòng sông cổ nhất của thế giới. Sông Nin ở Ai Cập thì ai cũng nghe qua ha. Nó là con sông dài nhất thế giới gắn liền với nền văn minh Ai Cập cổ đại. Nhưng mà sông Nin mới chỉ có 30 triệu năm tuổi thôi. Còn con sông này nè, Branch Road River, hơn 300 triệu năm. Yeah, mình không làm đâu. Hơn 300 triệu năm tuổi. Nó cùng thời với mấy con khủng long á. Sông này nó chạy qua Bắc Carolina và Tennessee. Điểm độc đáo của Branch Road River là dòng sông chảy từ Nam lên Bắc thay vì chảy từ Bắc xuống Nam như thường thấy ở Hoa Kỳ. Đây là chỗ cho những cái nhà di động hay là những cái xe di động thuê đất ở tạm này mọi người. Muốn thuê theo ngày hay là thuê theo năm gì đó cũng được. Có những người 18 tuổi là xách ba lô ra khỏi nhà, dành dụm được chút tiền rồi mua chiếc xe mobile home ở trên xe cả đời luôn. Những người này thường là độc thân hoặc là cặp đôi không có con cái. Họ không cần gia đình gì hết, chủ nghĩa cá nhân thôi. Họ rong ruổi khắp mọi nơi, đúng nghĩa dân du mục á. Kiểu như cuộc sống trên ghe ở Việt Nam mình á. Đây không phải là cái mô hình mà mình hướng tới. Mình cũng thích cuộc sống tối giản nhưng mà không đến mức này. Vậy là đã tới tiểu bang North Carolina. Khu biên giới này toàn núi non trùng điệp y như bên Lào ha. Chỉ khác là
Giao thông ở Lào và ở Mỹ như đỉnh và đáy vậy. Mình nhận xét khách quan về giao thông trong rừng thôi. Các bạn Lào đừng buồn mình nha. Chuẩn bị vô hầm nè. Lần đầu tiên mình chạy vô đường hầm ở Mỹ. Do ở Việt Nam cũng có hầm rồi nên chạy qua hầm này không áp phê lắm. Ngắn có xíu à. Thấy ánh sáng rồi kìa. Hàn Quốc là đất nước nhiều đồi núi. Hồi trước tụi mình lái xe từ Seoul đi ngược lên vùng núi phía Bắc rồi vô rừng ngắm mùa thu, lá vàng, lá đỏ. Khứ hồi cỡ 500 cây số á. Chắc lúc đó mình sắp chạy tới biên giới Bắc Triều Tiên rồi. Mình chạy qua rất là nhiều đường hầm xuyên núi luôn. Mà hầm xuyên núi ở Hàn Quốc đặc biệt ở chỗ là nó vừa xuyên núi vừa dốc. Cứ như xe mình chạy nhanh là nhờ động cơ và trọng lực kết hợp á. Sợ thiệt là sợ luôn. Nhưng mà đã. Sau chuyến đi đó mình thay đổi suy nghĩ về xe Hàn Quốc liền. Đợt đó mình thuê xe Kia Morning đời mới nhất cho rẻ. Nhưng mà full option. Không thấy vấn đề gì hết. Xe chạy phà 140 cây số giờ luôn. Có thể xe mới thì nó còn ngon, hay là xe nội địa chất lượng nó tốt hơn. Mà thấy cả nước Hàn Quốc nó xài có ai kêu ca gì đâu. Đây là con sông Pechon River. Con sông lấy tên từ chim bồ câu rừng Passenger Pigeon, một loài chim đã tuyệt chủng có đường di cư bay qua khu này. Con sông này nó đổ ra sông Grand Rose River hồi nãy. Mình thích ngôi nhà phía dưới. Mùa thu mấy chỗ này thì cả quả núi này đổi màu luôn. Kiểu như thế này này. Yêu liền ha. Bên tay phải mình là lối vào thị trấn Black Mountain Montreat. Thị trấn này chỉ khoảng 8.000 cư dân thôi. Đây là thị trấn nhỏ miền núi, quyến rũ và đẹp nhất Hoa Kỳ. Một mùa thu nào đó mình sẽ lái xe đưa gia đình quay trở lại đây. Ôi, mình thấy lá cờ Confederate kìa. Đây là lá cờ liên minh của các bang miền Nam trong cuộc nội chiến chống chính phủ liên bang miền Bắc. Cuộc chiến Nam Bắc chấm dứt khi quân miền Nam đầu hàng cách đây 150 năm. Sau đó chính phủ liên bang cấm hoàn toàn chế độ nô lệ. Hiện nay lá cờ này không còn được công nhận. Nó chỉ là hồi ức thôi. North Carolina là một tiểu bang ở vùng Đông Nam Hoa Kỳ. Dân số khoảng 11 triệu người. Raleigh là thủ phủ của tiểu bang, nhưng Charlotte mới là thành phố lớn nhất. Charlotte là trung tâm tài chính lớn thứ hai của Mỹ, chỉ sau New York. Tài chính thì chỉ đứng thứ hai ở Mỹ thôi, nhưng có một thứ không những đứng nhất ở Mỹ mà còn nhất cả thế giới, vì North Carolina là nơi mà hai anh em nhà Wright thử nghiệm thành công chuyến bay đầu tiên của nhân loại. Chuyến bay đó được thực hiện năm 1903 tại đồi Q Devil Kitty Hawk ngay tại chỗ này nè. North Carolina tự hào sự kiện này đến nỗi họ sử dụng khẩu hiệu First in Flight trên biển số xe của tiểu bang để kỷ niệm thành tích này, cùng với một thiết kế thay thế mới hơn mang khẩu hiệu First in Freedom. Trên lá cờ tiểu bang North Carolina có hai ngày lịch sử. Ngày bên trên là 20 tháng 5 năm 1775, là ngày quân đội liên bang đầu tiên của Mỹ chính thức được thành lập tại North Carolina để chống lại Vương quốc Anh trong chiến tranh cách mạng Mỹ. Ngày bên dưới là 12 tháng 4 năm 1776, là ngày North Carolina thông qua nghị quyết kêu gọi chính thức đầu tiên đòi độc lập khỏi Vương quốc Anh. Bây giờ thì tụi mình đã có mặt tại thành phố Charlotte. Từ chỗ này cách trung tâm thành phố khoảng 15 phút thôi, nhưng sáng mai tụi mình mới vào đó. Bây giờ tụi mình sẽ đi đến một căn hộ cho thuê Airbnb đã book từ trước. Nhưng xui cái là khi đến đó thì gọi phone nhấn chuông 10 phút vẫn không được.
Rồi tụi mình đành bỏ đi tìm khách sạn thôi. Sau khi vô khách sạn xong rồi thì cái chỗ Airbnb đó nó mới gọi lại. Họ xin lỗi vì họ vừa có cuộc họp online. Nếu mà chịu khó quay trở lại thì họ sẵn sàng giảm giá phân nửa để xin lỗi mình. Nhưng mà thôi muộn rồi. Ở khách sạn luôn cho khỏe, có mấy chục đồng mà chạy vòng vòng hoài. Đây là căn phòng hôm nay của tụi mình nè. Nhận phòng xong thì tụi mình đi mua đồ ăn. Thấy cái bảng tuyển nhân viên nè. Đang ở tiểu bang Cali đắt đỏ, quen làm cu li 20 đồng giờ. Giờ qua tới bờ đông, thấy nhà hàng này nó đang tuyển lương thấp quá. Quản lý luôn mà lương có 17 đồng hết hồn. Nhưng mà bù lại sinh hoạt chắc cũng rẻ theo, cũng ổn ha. Cái quán này chỉ bán chứ không cho ngồi ăn. Thôi tụi mình đem về phòng ăn đây. Clip hôm nay đến đây thôi. Chỉ còn một chặng nữa là tụi mình ra tới bờ biển Đại Tây Dương rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Mọi người tương tác nhiều nhiều giúp mình để thuật toán YouTube đánh giá cao mình nha. Tạm biệt.